Hành trình đến với vùng cao nguyên đá của tỉnh Hà Giang. Khám phá vùng đất địa đầu của Tổ quốc Việt Nam. Nơi có ngọn núi rồng gắn liền với lịch sử bảo vệ đất nước của dân tộc. Với cột cờ quốc gia khẳng định chủ quyền nơi biên ải. Cảnh quan thiên nhiên làm say mê lòng người. Trân trọng giới thiệu đến quý vị video khám phá cột cờ Lũng Cú, tỉnh Hà Giang, điểm cực Bắc của Việt Nam. Chào mừng toàn thể quý vị đã quay trở lại với kênh Xây Dịch TV. Hiện giờ tôi đang di chuyển trên con đường quốc lộ 4C, còn được gọi là đường Hạnh Phúc, đi xuyên qua vùng cao nguyên đá Đồng Văn thuộc tỉnh Hà Giang. Đã được công nhận là công viên địa chất đá toàn cầu với dạng địa hình đá vôi cổ cực kỳ ấn tượng. Con đường này sẽ đưa đoàn chúng tôi đến với điểm cực Bắc của Tổ quốc Việt Nam, nằm tiếp giáp với biên giới Việt Trung. Đó chính là cột cờ Lũng Cú, tọa lạc trên đỉnh núi Rồng, thuộc địa phận của xã Lũng Cú, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang. Trước đây, hành trình chinh phục điểm cực Bắc vô cùng gian nan. Ngày nay, con đường Hạnh Phúc đã được nâng cấp, mở rộng, nên lượng khách tìm về đây cũng tương đối nhiều. Các bạn trẻ thông thường do thích phiêu lưu nên sẽ chọn cách đi phượt. Còn lại đa số là chọn cách đi theo tour vì cung đường này khá khó đi, cơ sở dịch vụ du lịch còn hạn chế. Muốn đến được với cột cờ Lũng Cú, quý vị phải mất một ngày ngồi xe khoảng 300 km từ Hà Nội để lên với thành phố Hà Giang, tỉnh lỵ của tỉnh Hà Giang, và lưu đêm ở đây. Ngày hôm sau thì quý vị sẽ đi tiếp từ thành phố Hà Giang xuyên qua vùng cao nguyên đá Đồng Văn với quãng đường 154 km mới tới được chân núi Rồng. Tuy đường nhỏ và khó đi nhưng cảnh quan thiên nhiên nơi đây phải nói là không đâu so sánh được. Trên đường đến với cột cờ Lũng Cú, quý vị cũng có thể dừng chân tham quan nhiều điểm du lịch nổi tiếng ở đây. Ví dụ như Cổng Trời, núi Đôi Cô Tiên ở huyện Quảng Bạ, rừng thông Yên Minh ở huyện Yên Minh, hay là ở huyện Đồng Văn có thôn Lũng Cẩm Trên, nơi quay bộ phim Chuyện của Bao và Dinh Vua Mèo. Ngoài ra thì quý vị còn có thể ghé thăm các phiên chợ vùng cao hay những vườn hoa tam giác mạch ven đường vào dịp tháng 9 và tháng 10 dương lịch hàng năm. Quý vị thân mến, sau 6 tiếng ngồi xe, giờ đây đoàn của chúng tôi đã có mặt ở bên dưới chân núi Rồng. Và để lên đến được với phòng bán vé nằm ở lưng chừng núi, quý vị phải đi tiếp tục trung chuyển bằng xe ô tô hoặc là xe điện. Con đường đèo này có hình chữ M với hai khúc cua tay áo khá mạo hiểm. Cảm giác được ngồi xe máy leo đèo như thế này thực sự rất là thú vị nha.
Quý vị và các bạn thân mến, sau khoảng gần 10 phút ngồi xe ôm, giờ đây tôi đang có mặt tại vị trí của phòng bán vé. Và từ đây thì tôi sẽ bắt đầu mua vé và tiếp tục leo bộ 279 bậc tam cấp nữa mới tới được với cột cờ Lũng Cú. Và đứng từ đây thì quý vị cũng có thể quan sát được cột cờ Lũng Cú đang tọa lạc ở trên đỉnh núi ngay phía sau lưng tôi đây. Bây giờ tôi sẽ đi mua vé để bắt đầu hành trình leo núi lên với cột cờ. Giá vé tham quan niêm yết tại đây là 25.000 Việt Nam đồng trên một người lớn. Như quý vị cũng đã thấy thì cô nhân viên bán vé đang mặc một bộ đồ truyền thống của dân tộc Lô Lô. Cùng với người Mông thì người Lô Lô được xem là hai dân tộc thiểu số sinh sống rất lâu đời ở bên dưới chân núi Rồng này. Ngay tại cổng soát vé có một tấm bảng thông tin giới thiệu về cao nguyên đá Đồng Văn và cột cờ Lũng Cú. Chắc quý vị cũng đã từng nghe cao nguyên đá Đồng Văn thuộc tỉnh Hà Giang, Việt Nam, vinh dự được tổ chức GIGN công nhận là công viên địa chất đá toàn cầu với nhiều giá trị địa chất nổi bật, có niên đại khoảng 540 triệu năm. Và đây là con đường sẽ đưa quý vị từ phòng bán vé lên với chân cột cờ Lũng Cú. Con đường này được xây dựng vào năm 2002 với 279 bậc tam cấp được làm bằng đá. Và theo tôi được biết thì con số 279 này chính là cột mốc lịch sử tháng 2 năm 1979, gắn liền với sự kiện Trung Quốc thực hiện cuộc chiến tranh biên giới phía Bắc kéo dài 10 năm, từ năm 1979 đến năm 1989, gây thiệt hại nặng nề cho 6 trên 7 tỉnh miền Bắc của Việt Nam tiếp giáp với Trung Quốc. Nếu sau này quý vị có dịp đi du lịch đến với Hà Giang thì quý vị nhớ dừng chân viếng thăm nghĩa trang liệt sĩ Vị Xuyên, tọa lạc ngay trên trục quốc lộ số 2 thuộc huyện Vị Xuyên của tỉnh Hà Giang để thắp nén hương tưởng niệm cho gần 2.000 liệt sĩ đã anh dũng hy sinh trong cuộc chiến này. Về tên gọi Lũng Cú thì hiện nay có 3 cách để giải thích. Thứ nhất là theo cách gọi của người Mông, Lũng Cú có nghĩa là thung lũng ngô. Thực tế là xung quanh chân núi Rồng có rất nhiều các rẫy ngô của đồng bào người Mông và người Lô Lô đang canh tác. Thứ hai là theo tiếng gọi của người Lô Lô, Lũng Cú được đọc trệch từ chữ Long Cư, nghĩa là nơi ở của rồng. Thứ ba, Lũng Cú được đọc trệch từ chữ Long Cổ, tức là trống của nhà vua. Lịch sử có ghi chép rằng sau khi đại phá quân Thanh, hoàng đế Quang Trung đã cho treo cái trống thật to bên trên núi, dùng tiếng trống ấy để truyền tin về sự an nguy của vùng biên ải. Mỗi khi có nguy thì tiếng trống lại dồn dập vang xa hàng mấy dặm, thức tỉnh lòng tự hào dân tộc, ý thức bảo vệ chủ quyền từng tấc đất tấc sông. Tiếng trống của cha ông khi xưa cũng như là lá cờ đỏ sao vàng ngày nay được xem là một biểu tượng thiêng liêng về chủ quyền đất nước Việt Nam. Sử sách có ghi nhận lại, người đầu tiên trong lịch sử dựng cờ trên ngọn núi này đó chính là danh tướng Lý Thường Kiệt vào giai đoạn nửa cuối thế kỷ thứ 11. Và xưa kia chính tại nơi đây, danh tướng Lý Thường Kiệt đã treo một lá cờ khi ông hội quân trấn ải Biên Thùy. Vào thời điểm đó, cột cờ được làm bằng gỗ sa mộc. Những người già ở đây còn nói, sau khi treo cờ, danh tướng Lý Thường Kiệt còn chôn một tảng đá để đánh dấu. Quý vị và các bạn thân mến, ngày hôm nay đoàn của chúng tôi thật sự là rất may mắn khi thời tiết tại Lũng Cú vô cùng tuyệt vời. Nhiệt độ ngày hôm nay dao động tầm khoảng 25 độ C, trời có nắng, nên việc leo núi cảm thấy vô cùng thoải mái. Do Hà Giang cũng nằm trên vùng cao nguyên ở độ cao từ 500 tới 1.000 mét so với mực nước biển và tiếp giáp với đất nước Trung Quốc, nên nhiệt độ quanh năm ở đây vô cùng mát mẻ và dễ chịu, rất thuận lợi cho hoạt động du lịch. Một phần là các bậc tam cấp ở đây được thiết kế cũng vô cùng dễ đi. Nếu là sức thanh niên thì có thể leo một mạch mất tầm khoảng 5 phút là đã có mặt ở trên đỉnh núi Rồng.
Wow, và tôi đã có mặt ở trên đỉnh núi Rồng rồi quý vị ơi. Phía trước màn ảnh đây là cột cờ Lũng Cú Hà Giang, cùng với tấm bia đá ghi tọa độ chủ quyền quốc gia Việt Nam. Theo tôi được biết thì trước đây cột cờ Lũng Cú được làm chủ yếu là bằng gỗ sa mộc hoặc là bằng gỗ pơ mu, nên rất dễ bị hư hỏng và bị thay thế nhiều do điều kiện thời tiết vô cùng khắc nghiệt ở nơi đây. Cột cờ mới này thì được khánh thành vào ngày 25 tháng 9 năm 2010, nhân đại lễ 1000 năm Thăng Long Hà Nội. Ngày nay thì cột cờ được làm bằng thép nên rất quy mô và vô cùng chắc chắn. Cột cờ này thì được thiết kế theo hình bát giác, gần giống với cột cờ ở thủ đô Hà Nội. Cột cờ này có tổng chiều cao là 33,15 m. Trong đó thì chân cột cao 20,25 m và cán cờ cao 12,9 m. Lá cờ ở đây thì được thiết kế rộng 54 m², tượng trưng cho 54 dân tộc anh em trên khắp mọi miền Tổ quốc Việt Nam. Đứng dưới lá cờ Tổ quốc, cảm giác hiện tại của tôi giờ này cảm thấy vô cùng thiêng liêng và rất tự hào. Như quý vị cũng đã thấy thì ở 8 mặt chân cột mô phỏng hoa văn trống đồng Đông Sơn và minh họa những thời kỳ lịch sử khác nhau của đất nước Việt Nam. Và bây giờ xin mời quý vị cùng với tôi tiếp tục di chuyển vào bên trong cột cờ để leo lên trên đỉnh, để chúng ta cùng xem quang cảnh thiên nhiên xung quanh nơi đây đẹp như thế nào nhé. Từ dưới chân mà lên trên đỉnh cột cờ thì tôi phải đi thêm 135 bậc thang xoắn ốc nữa. Xung quanh ở đây thì có chỗ cửa sổ nên gió thổi vào quá mát luôn quý vị. Wow, trên này mát quá quý vị ơi. Gió thổi quá mạnh luôn. Thực sự là cảm giác vô cùng tuyệt vời. Cảnh quá đẹp. Ngày hôm nay thì đoàn của chúng tôi được xem là đoàn du lịch nội địa duy nhất tham quan cột cờ Lũng Cú. Chủ yếu là các đoàn khách du lịch nước ngoài, là các bạn thanh niên rất mê phiêu lưu khám phá những vùng đất như Hà Giang ở Việt Nam chúng ta. Đứng ở trên cột cờ Lũng Cú thì du khách có thể nhìn sang đất nước Trung Quốc rất là dễ dàng. Theo tôi được biết thì vị trí của cột cờ Lũng Cú chỉ nằm cách đường biên giới Việt Trung chưa đầy 2 km. Và phía trước màn ảnh của quý vị đây, nằm ở giữa hai dãy núi của Việt Nam và Trung Quốc là một khe núi. Đây chính là nơi dòng sông Nho Quế từ đất nước Trung Quốc chảy vào lãnh thổ Việt Nam. Ở đây thì quý vị có thể quan sát được một khung cảnh thiên nhiên vô cùng đặc trưng của vùng cao nguyên đá Đồng Văn. Đó chính là một dạng địa hình với các chóp nón lô xô, cấu tạo từ lớp đá vôi đơn nghiêng, trông tựa như các mái nhà lệch. Ở đây thì chúng ta còn có thể thấy được những thửa ruộng bậc thang của đồng bào dân tộc Mông và người Lô Lô đang canh tác. Quý vị và các bạn thân mến, ở đây có một điều vô cùng đặc biệt, đó chính là ở hai bên chân núi Rồng có hai hồ nước tuy nhỏ nhưng chưa bao giờ cạn. Người dân địa phương ở đây gọi đó là mắt rồng.
Tương truyền rằng khi xưa dân làng ở đây luôn bị thiếu nước, cuộc sống vô cùng chật vật. Rồng Thiên động lòng trắc ẩn nên trước khi bay về trời đã để lại cho dân làng đôi mắt của mình. Về sau đôi mắt đã biến thành 2 hồ nước như ngày nay. Tuy nhiên theo các nhà khoa học thì họ cho rằng mắt rồng ở đây thực chất là 2 hố sụt cát cổ hiện đã ngưng hoạt động và được bịt kín bởi sét, chính là sản phẩm phong hóa của đá vôi ở khu vực này. Quý vị thân mến, hiện nay thì nhiệm vụ bảo vệ lá cờ Lũng Cú là các anh chiến sĩ của đồn biên phòng Lũng Cú hiện đang đóng quân ở bên dưới chân núi Rồng. Theo thông tin từ các anh thì do vị trí và độ cao cũng như điều kiện khí hậu đặc trưng ở nơi đây nên lá cờ Lũng Cú cũng thường xuyên được thay thế mới. Những lá cờ bị rách thì sẽ được giữ lại để làm quà tặng cho những đoàn khách đặc biệt khi họ đặt chân đến đây. Việc được mang theo về một kỷ vật là lá cờ Tổ quốc đã từng tung bay trên đỉnh cột cờ Lũng Cú, điểm cực Bắc Việt Nam cũng vô cùng ý nghĩa và linh thiêng đối với bất cứ người con nào của đất Việt Nam. Khi đứng dưới lá cờ đỏ sao vàng phần phật tung bay nơi địa đầu Tổ quốc, du khách chắc chắn sẽ có những cảm xúc thiêng liêng vô cùng khó tả. Vang vọng đâu đó là tiếng trống từ ngàn đời xưa. Đất nước hiện lên qua những trang sử vàng, thiêng liêng và vô cùng hào hùng. Đây sẽ là một trải nghiệm vô cùng đặc biệt, đi để khám phá, để hiểu được tiếng nói của cha ông, của những thế hệ đi trước đã bảo vệ và gìn giữ sông núi ngày nay. Quý vị và các bạn thân mến, Tổ quốc Việt Nam hiện có 4 điểm cực Đông, Tây, Nam, Bắc. Và cột cờ Lũng Cú được xem là điểm cực Bắc tiếp giáp với Trung Quốc vô cùng linh thiêng và ý nghĩa. Là người Việt Nam, ai ai cũng muốn được đặt chân một lần đến với những điểm cực linh thiêng này. Hãy đến để nhận thấy đất nước mình đẹp biết bao, và hãy đến để nhận thấy dân tộc mình kiên cường biết bao. Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để tiếp tục đón xem những video mới nhất về du lịch của Xây Dịch TV. Xin mời quý vị cùng tham khảo video đang được đề xuất trên màn hình. Xin chào và hẹn gặp lại.